Rồi, chào anh em, lại là Thạch đây. Hôm nay thì theo lời yêu cầu và cũng của rất nhiều khách hàng là sau khi đã sử dụng cái pin Makita nhận sạc adapter 25R dung lượng là 5A thì một số anh em có mong muốn là mình làm một cái clip hướng dẫn đóng về cái mặt BM5S80A này. Thì hôm nay mình sẽ làm video cục khối pin 7,5A như hình hồi nãy đã đưa anh em theo dõi. Đó, thì hôm nay mình sẽ cùng làm. Thì đây là các cái nguyên liệu, vẫn là câu nói cũ, mình sẽ sử dụng pin Samsung 25R. Anh em nhìn đây ha, Samsung 25R dung lượng 2500mAh, tức là tương đương 2,5Ah, và cùng nhau đóng khối pin 3 lớp 15 cell dung lượng 7,5A với cell Samsung 25R. Xin kính mời anh em cùng xem video. Rồi, vẫn là quen thuộc khi cân áp huyền thoại của mình. Trước khi đóng lúc nào cũng vậy, chúng ta phải cân áp. Đó là lý do lớn nhất để pin của chúng ta sẽ bền hơn và tốt hơn. Đây, chúng ta sẽ cân áp anh em ha. Cân áp thôi, cân áp thôi, cân áp thôi. Đó, các cái bước này anh em đã xem video, những anh em đã theo dõi thường xuyên thì anh em biết nó đã để làm cái gì rồi. Còn đối với những anh em mới thì mình xem những cái khúc nào mà nó không có hiểu thì mình xem lại những video cũ dùm Thạch ha. Đây, chúng ta sẽ cân áp như thế này trong vòng 24 tiếng đồng hồ, và chúng ta sẽ lấy ra để tiếp 24 tiếng đồng hồ nữa để cho các cái khối pin nó được đều nhau. Rồi, cứ để đó đi, chúng ta đi làm việc khác anh em nhé. Rồi, sau khi pin mình đã đo đạc và cân áp và lấy ra trong vòng 48 tiếng đồng hồ rồi, trước khi đóng chúng ta vẫn phải làm những cái động tác cũ. Những cái động tác này thì cứ làm đi làm lại hoài anh em ha, không thể nào quên được. Nó giống như là một cái tiềm thức của một cái việc đóng pin vậy. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo trước khi mình đóng ha. Đây, các khối pin này rất là đều, 3,68V. Chúng ta phải đo từng cell vậy, chúng ta phải lựa đủ chỉ số anh em ha, phải lựa đúng các chỉ số, không được sai lệch một miếng nào anh em ha. Rồi, các cái khối pin nó đã đều nhau như thế này rồi thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chúng ta ghép khối và chúng ta sẽ tiến hành đóng vào khối pin. Mời anh em tiếp tục theo dõi video anh em ha. Rồi, ở đây mình có cái bộ vỏ 3 hàng cell này. Đây là cái bộ vỏ có tem và logo của shop mình. Đây là shop mình, đây là tên của công ty mình. Và dung lượng thật của nó là 7,5Ah, tức là tương đương với 7500mAh 18V. Thì đây, mình sẽ tiến hành mình ghép. Thì tại sao mình phải xếp pin một hàng như thế này? Thì để cho những anh em mới khi mà mình bắt đầu mình tiếp cận vô pin thì mình có cái nhìn tổng quát, có thể mình nhìn mình có thể làm được luôn á. Thì mình sẽ nói rất là chậm thôi. Đây là tương đương với 1S, 2S, 3S, 4S, 5S, và mỗi một lớp gọi là 1B. Thì ví dụ đây là 1B, đây là 2B, đây là 3B. Thì như thế nào? 3B tức là 3 lớp thì mình sẽ tiến hành mình bỏ chung. Thì đây mình sẽ tiến hành mình ghép chậm cho anh em coi. Đó, bây giờ mình sẽ zoom lại thiệt là sáng ha. Đây là cái cực của cái vỏ pin. Thì mình lấy bộ vỏ nó sẽ có bên trái và bên phải, thì mình cứ mặc định mình nhìn đây là bên trái đi ha. Thì đối với khối Makita này nó rất là đơn giản, cứ bên trái ngay đầu nhọn này thì đây chính là cực dương của khối pin. Thì mình sẽ tiến hành mình để vô đây. Điều tiếp theo là mắt nói tiếp, đây là cực âm, thì đây là cực dương, đây là cực âm, đây là cực dương. Đó, chúng ta cứ thế chúng ta mắt nói tiếp đây. Thì sau đó chúng ta sẽ bỏ vào, chúng ta sẽ được một khối pin hoàn chỉnh là như thế này. Và bây giờ chúng ta chỉ tiến hành chúng ta đóng thôi. Thì chắc chắn cực dương lúc nào cũng nằm đây, anh em để ý kỹ ha. Cái nút này nó nằm ở đây, cái khung pin bên tay trái nó sẽ nằm ở đây. Thì cực dương xác định nằm đây. Anh em cứ nhét trước cực dương thì mình cứ đi ngược về, dương âm, dương âm, dương âm, dương âm, dương âm, thì chắc chắn nó sẽ đúng. Anh em cứ yên tâm mà ghép ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đóng khối anh em ơi. Rồi, đây là ví dụ đây là một khối pin thì chúng ta sẽ đóng như thế nào?
Makita nó rất là dễ chỗ này, đó là chúng ta sẽ lật ngược lên, thì chúng ta sẽ xác định theo cực này, thì chúng ta sẽ đi từ cực B1 trước, thì chúng ta sẽ đi như thế này. Chúng ta sẽ tiến hành chúng ta đi. Khoan, đầu tiên phải đeo cái mắt kiếng vô đã, anh em chịu khó đợi chút ha. Rồi, ok, chúng ta sẽ tiến hành chúng ta đóng, bắt đầu từ đây. Rồi, sau đó đây là cực âm đi lên cực dương, thì chúng ta sẽ xuống đây, quay quanh qua đây, thì do cái này đây. Đó, chúng ta sẽ đóng từ đây, chúng ta sẽ đóng qua. Mình sẽ cố gắng đi chậm cho anh em coi thôi, chậm thôi anh em ha. Rồi, chúng ta lại đi tiếp, thì đây dương âm thì chúng ta lại đi từ đây xuống đây, chúng ta lại lật qua đây. Đó, thì nó sẽ có cái khung như thế này. Bởi vì mình nói là Makita đóng rất là dễ, anh em cứ thoải mái mà mình xem anh em ha. Đó, chúng ta lại mắc nối tiếp qua tiếp. Đây gọi là mắc nối tiếp anh em ha. Rồi, sau khi nối tiếp từ đây thì chúng ta đi xuống đây, thì chúng ta sẽ đi được cái cực cuối cùng này, đó là cực B4. Đó, rồi bây giờ từ B4 chúng ta sẽ có B cộng, nhưng trước khi chúng ta đóng B cộng thì chúng ta phải tiến hành chúng ta đóng B trừ trước. Và mình đã nói với anh em rồi, lúc nào cũng vậy ha, chúng ta phải đi 2 lớp kẽm anh em, 2 lớp kẽm. Tại vì cực âm cực dương là hai cái cực xả trực tiếp từ mạch và dây của nó đi lớn, nên chúng ta phải dùng 2 lớp kẽm để tạo cho khối pin một cái độ ra dòng ổn định. Thì như vậy thì khối pin nó sẽ tốt hơn và xài lâu ngày, nó sẽ tránh được cái tình trạng là lệch áp. Nói chung là nó giảm thiểu đi một phần rất là lớn cái độ lệch áp của pin. Đó, thì tóm lại là mình kỹ một chút thôi. Câu nói quen thuộc của mình là kỹ không bao giờ là chết, và kỹ không bao giờ cho mình những cái điều trở ngại không mong muốn anh em ha. Trong cuộc sống hay là trong công việc gì cũng vậy, nhất là những cái gì liên quan tới điện đóm, nó liên quan tới đạo đức, nó liên quan tới mạng người, thì mình tốt nhất hãy dồn hết cái tâm của mình vào cái sản phẩm, dồn hết cái tâm của mình vào cái chất lượng, thì khách hàng người ta sẽ đón nhận thôi. Đối với một số anh em mình là đóng pin đó, thì mình cứ kỹ, mình kỹ cho mình và mình kỹ cho người khác. Rồi, sau khi mình đã ghép rồi thì anh em không bỏ qua, đây là cái bước cuối của khối pin, đó là chúng ta phải cho nó tạo một sự kết dính. Đó, tức là khối pin đã hoàn thành, anh em thấy chưa? Rồi, khối pin đã hoàn thành xong. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chúng ta đo cái khối pin này một lần nữa, coi các cái cực nó đã đúng hay sai. Ok. Rồi, sau khi đóng xong thì chúng ta sẽ tiến hành đo, và chúng ta sẽ đo von ra trước của khối pin. Đó là từ B trừ, chúng ta sẽ để đây, kim ở đây, anh em thấy rõ ràng mà ha. B trừ thì chúng ta sẽ có B1 nằm vào 368, B2 sẽ là 337, 737, 738.
Đó, chúng ta tiếp là 11,606. Tiếp đến nữa 4m, đó là 17.45 út 6. Và cuối cùng là 18,43. Tức là khối pin của chúng ta đang đi đúng. Đây, 18.43. Rồi, trước khi chúng ta đóng tiếp thì chúng ta phải tiến hành dán cái khối pin này vào hai cái lớp bảo vệ. Đây, chúng ta phải dán cách điện. Cái này nó vừa bảo vệ cái khối pin chống được sét sau này lâu ngày mình sử dụng, và cái nữa là nó cách nhiệt, cách điện đồ rất là tốt. Rồi, bây giờ trước khi chúng ta tiến hành chúng ta ghép mạch thì chúng ta sẽ cho cái khối pin này nó có một cái lớp dán đầy đủ, và sau đó chúng ta sẽ ghép mạch này lên. Và trước khi chúng ta ghép mạch này lên, Thạch sẽ nói sơ về cái mạch này. Trên tay Thạch thì đang có đây là cái mạch 5S 3 phép lớn BM 5S 80A. Đây là cái mạch mới, mạch được cải tiến lại các cái loại của cái mạch cũ này. Đây là cái mạch 3 phép lớn loại cũ. Thì mạch này cải tiến cái gì? Thật sự tất cả các cái IC và các cái con transistor trong đây đều không thay đổi đâu, nhưng hơn thua làm ở đây. Đây, tại vì cái này nó hơi khó zoom một chút xíu nên Thạch không có thể nào mà cho anh em xem rõ được, chứ một sự thay đổi rất là lớn nằm ở đây. Đây là cái con IC cũ và đây là con IC mới. Con IC này nó có trong cái mạch 3S vàng 5S 65A mà chúng ta hay sử dụng. Đây là con IC tên là Cellwide. Thì Cellwide này là một cái thương hiệu sản xuất IC về linh kiện, về pin li-ion. Nó nằm ở top 5 của thế giới. Cái con này rất là tốt và nó quản lý dòng sạc cho chúng ta cái gì. Sở dĩ cái mạch 3 phép cũ này nó hay gặp trục trặc là nằm ở vấn đề sạc nè, nằm ở vấn đề là khi mà các cái dây ba lăng này nó có xảy ra sự cố gì thì nó không có ngắt sạc, dẫn đến là khi chúng ta xài vô sạc thì nó lại gặp vấn đề. Và khi chúng ta xả cũng vậy, nó cũng gặp vấn đề, nó hay dẫn đến tình trạng chết một cặp pin và lệch áp rất lớn về sử dụng lâu dài. Và mạch này thì bây giờ là không ai sử dụng nữa. Còn cái mạch này là một cái mạch cải tiến, nó thay đổi đúng cái con IC này. Đây là con IC hiệu Cellwide. Đó, anh em mua về thì anh em sẽ thấy. Thì Thạch sau khi đã sử dụng đóng khá nhiều cho pin 3 lớp thì thấy nó rất là tốt. Tại vì sau khi mình kiểm tra thì tất cả các cái con IC, con điện trở trong đây, những cái linh kiện trong đây đều là của cái mạch vàng 5S 65A mà chúng ta hay xài, đều đã được chuyển qua đây. Và đặc biệt đây là con IC Thạch thích nhất. Nói như thế nào thì hồi nữa sau khi Thạch đóng khối xong, Thạch sẽ cho anh em thấy nó khác biệt như thế nào để cái con 3 phép cũ kia ha. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành ghép khối vào nó và mời anh em cùng theo dõi tiếp. Cái mạch này thì chúng ta đi cũng khá dễ thôi. Đầu tiên là chúng ta sẽ kéo hai cái cực âm dương này ra trước cho nó thẳng, và sau đó chúng ta lật cái mạch lại. Mạch này thì toàn bộ IC và toàn bộ chip nó đều nằm ở dưới. Và trước khi chúng ta đóng thì chúng ta nên nhớ là do nó nằm ở dưới nên chúng ta sẽ tiến hành, chúng ta sẽ đổ keo vào trước khi chúng ta đóng. Đó, thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình đổ keo vào cái mạch này. Và khi chúng ta đổ keo thì chúng ta chỉ đổ keo vào những con IC thôi. MOSFET chúng ta không cần đổ. Chúng ta cho nó một lớp keo bảo vệ như thế này ha. Và các cái chân của cái con này thì chúng ta cứ cho nó vào. Nhớ là cái cảm biến nhiệt độ này cực kỳ quan trọng, chúng ta phải nên gắn anh em ha. Đó, chúng ta cho những con IC này một lớp keo bảo vệ. Rồi chúng ta đợi một chút xíu, sau khi nó khô rồi chúng ta sẽ tiến hành chúng ta đóng. Thì các cái bước đổ keo này để chứng tỏ cho cái gì? Chứng tỏ chúng ta kỹ một chút xíu thôi. Đây, sau khi đã được phủ keo bảo vệ rồi. Đó. Các cái mạch hãng hay là bất cứ cái mạch gì của vậy thì khi mà Thạch mua về thì Thạch đều thấy nó có cái lớp keo bảo vệ này cả. Đó, nên anh em mình cứ theo dõi cách làm thì mình có thể làm được. Riêng cảm biến nhiệt độ thì mình sẽ bắt buộc phải dán vào khối pin. Thì tại sao? Tại vì cảm biến này khi chúng ta sạc pin mà pin nó nóng lên, chính con cảm biến này nó sẽ là cái con, nó giống như một cái rờ le, nó sẽ ngắt và khối pin sẽ ngừng hoạt động liền, dẫn đến là không sạc không quá nhiệt thì sẽ không có gây cháy nổ. Đó là cái bước an toàn chúng ta nên làm.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ đợi keo khô chút xíu rồi chúng ta sẽ tiến hành chúng ta đóng vào khỏi anh em ha. Rồi sau khi keo đã khô thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta ghép vào mạch. Thì ghép vào mạch này cũng khá dễ thôi, đó là cái vấn đề đi dây thôi. Thì chúng ta sẽ đi xéo những cái cọng dây này trước. Đó, chúng ta sẽ xếp trước cái dây như thế này này mà đây. Thì ở đây nó có những cái tương ứng của nó, như là ví dụ đây, xếp xéo dây thế này. Chúng ta tận dụng luôn những cái keo này để mà cho nó dính chặt chút xíu đây. Đó, tương ứng của nó sẽ là các cái cổng như B1, B2, B3 nó nằm ở đây. Mình sẽ zoom lại cho nó rõ chút xíu cho anh em dễ nhìn. Đây, B1, anh em thấy không? Đó, nó là rõ B1, B2, B3, B4, tức là tương ứng cho các cái cọng dây ở đây. Thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chúng ta ghép từ B trừ, B1, B2, B3, B4 và tới B cộng. Rồi, mời anh em theo dõi tiếp ha. Đầu tiên để chắc chắn dính thì chúng ta phải sử dụng một cái keo. Rồi chúng ta sẽ đính cái này vào trước, nó sẽ nằm ở dưới đây. Đó, thì chúng ta sẽ dán keo vào cho cái con này nó dính chặt một chút xíu vào khỏi pin. Chúng ta phải dán nó vào pin anh em ha. Đây, khó nhìn một chút xíu thì anh em đợi mình chút xíu. Đó, dán vào rồi sau đó chúng ta sẽ tiến hành chúng ta ghép vô. Rồi trước khi chúng ta làm thì chúng ta phải bắt ốc. Đó, bắt hai cái con ốc này vào cái mạch. Ui da. Cái mạch này thì nó đã được cải tiến, nó được gắn một con diode rất là lớn ở dưới phía mạch rồi, nên là máy 2 chân, máy 3 chân gì của Makita chúng ta đều xài được hết ha. Và những cái máy Trung Quốc cũng sẽ xài được luôn. Đó là cái tính tiện lợi của mạch này, nên nó không còn trở ngại nữa, và chúng ta sẽ cũng không cần phải gắn thêm diode như hồi xưa nữa. Nó đã được câu sẵn y như cái mạch 3 phép vàng rồi. Rồi dây chúng ta sẽ phân bổ trước cho nó dễ nhìn. Rồi sau đó chúng ta sẽ tiến hành xi chì vào cái khối pin trước. Rồi chúng ta xi chì. Mỗi một tuần vào ngày thứ 5 thì mà là cái ngày mà mình mong chờ nhất. Đó là cái gì? Đó là cái ngày mình sẽ được làm clip hướng dẫn và chia sẻ cho anh em cùng đam mê hoặc là quý khán giả của mình được xem những cái video. Đó là một cái điều rất thích thú. Tại vì hiện tại công việc cũng đang khá bận, tại vì lượng đơn làm việc hàng ngày của mình cũng khá nhiều. Một ngày mình làm trung bình ít nhất cũng phải 10 cho tới 15 đơn, có khi cao điểm thì nó lên tới gần 20 đơn, 25 đơn một ngày. Nên là một tuần chỉ có làm video được một ngày thôi. Sắp tới thì mình sẽ cố gắng mình làm thêm một tuần 2 video. Thì trước mắt có thể sẽ là ngày Chủ nhật thì mình sẽ cố gắng mình làm video về máy để mình giới thiệu với anh em. Tại vì rất nhiều anh em hỏi mua máy, mà máy thì mình có khá nhiều chứ không phải là ít đâu, nhưng mà tại do mình làm từ phần vậy đó. Rồi bây giờ dây nó dư thì mình cắt để mình đi tối ưu nó cho nó đẹp và cho nó an toàn. Tại vì đối với nguyên tắc dẫn dòng, 2 dây tải càng ngắn thì cái độ hao hụt dòng điện càng ít, nên chúng ta nên cắt và cho nó đẹp hơn, nó thẩm mỹ hơn anh em ha. Đây chúng ta sẽ tiến hành chúng ta cắt bỏ rồi thì chúng ta sẽ đi tiếp. Đây đó, chúng ta xếp vào như thế này thì cái đường dẫn của dây nó sẽ tốt hơn. Cái này là còn dư, mình sẽ cắt tiếp một chút nữa. Rồi chúng ta sẽ xi chì cho nó. Mình làm thì mình luôn luôn cố gắng mình không có những cái góc bị che để cho anh em xem cho rõ, nên anh em có những cái lúc nào mà bị che anh em thông cảm giùm. Rồi chúng ta xi chì xong rồi thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta kết nối các cái pin. Đầu tiên chúng ta nên đi từ từ, đó là đi dây âm trước. Đây chúng ta sẽ dùng cái nhíp như thế này
Mình đi zoom lại cận chút xíu nữa đó. Mọi người thấy ha, đây là cực B1, tức là cực Y, đây là cực âm chứ không phải là B1. Chúng ta trước khi chúng ta làm thì chúng ta nên chấm nhựa thông vô đó. Chúng ta để như thế này cho cái khối pin nó ăn sâu một chút, rồi chúng ta dùng cái nhíp chúng ta để ra vậy. Anh em thấy không, khi mà có nhựa thông vô thì cái chì nó sẽ rất là bóng, rất là đẹp. Ngoại trừ chì tốt thì chúng ta phải có chấm vào cái nhựa thông đó anh em ha. Đó, chúng ta nhét dây vào, chúng ta đi tiếp B1. Đây B1 bên này, sorry này. Rồi, kết nối dây, chấm nhựa thông. Đó, thần chú lúc nào cũng vậy. Đó, chúng ta có xi chì, chúng ta có nhíp thì nó sẽ không có bị nóng tay anh em. Và B2 xi chì chấm nhựa thông. Đó, chúng ta để vào. Rồi bắt đầu tiến hành tới B3. Dây B3 thì chúng ta cho nó gọn vô trong một chút, giấu dây càng tốt, càng ngắn càng tốt. Những cái dây ba lăng thì nó không ảnh hưởng nhiều nên cũng không sao, nhưng mà chúng ta nên đi cho nó thẩm mỹ. Rồi kết nối tiếp dây B4, nhét dây vào trong, quay cái này qua. Rồi cuối cùng là tới dây B cộng, chúng ta xi chì tiếp, ta để chấm vào đây. Rồi khối pin của chúng ta đã hoàn thành xong các cái bước cơ bản của một khối pin rồi. Mạch cũng đã giấu trong, thì cái mạch cải tiến này nó cũng khá hay. Thì anh em làm, khi mà anh làm mặt sắt rồi rớt xuống nó đã có cái lớp bảo vệ ở dưới, nó cũng ok hơn rồi. Bây giờ hôm nay Thạch sẽ giới thiệu với anh em một cái sản phẩm khác, nó cũng khá là hay. Thì mời anh em theo dõi tiếp video. Đó là Thạch sẽ giới thiệu về cái bộ sản phẩm ISDT này. Đây là một cái công cụ để dành cân áp pin và kiểm tra biên độ lệch áp của pin. Thì nó được kết nối như thế nào? Mời anh em xem video tiếp sẽ rõ. Mời anh em. Đây là khối pin sau khi mình đã kết nối với cái bộ ISDT Battery Go này, BG8S này. Đây là nó rất hay. Nó sẽ cho chúng ta biết là các cái khối pin, các cái cặp pin theo theo thông số nhất định. Ví dụ như đây. Mời anh em theo dõi. Độ lệch áp của pin đang là 5 mV tới 4 mV, tức là khối pin này do chúng ta đã cân bằng khá đều rồi nên chúng ta sẽ được chỉ số như thế này. Và các cái khối pin nó sẽ cho chúng ta ba cái con số. Ví dụ cặp pin số 1 là 3,66V, cặp pin số 2 là 367V, cặp pin số 3 là 3665V, cặp pin số 4 là 3,667V, cặp pin số 5 là 3,666V. Thì khối pin này đang cạn, nó sẽ báo cho chúng ta biết đây là pin Li-ion 5S và dung lượng của khối pin còn là 25%. Đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ kết nối bộ sạc vô để chúng ta sạc, thì theo dõi cái đồng hồ này giùm mình ha. Đây là bộ sạc shop hay tặng kèm theo cho anh em khi anh em mua những cái sản phẩm pin của bên shop. Thì bộ sạc này là bộ sạc 21V 3 có quạt. Đây là một trong những cái dòng sạc tốt nhất và bền nhất mà hiện tại thị trường đang cung cấp. Cục sạc này khi mà chúng ta kết nối với lại bộ pin thì quạt nó sẽ khởi động, nó làm mát tất cả các linh kiện trong đây. Và cái nhãn hiệu này thì Thạch đã xài khoảng 3 năm nay rồi và chưa thấy bất cứ một cái vấn đề sự cố nào về nó hết. Đó. Thì nó sẽ được tặng kèm cho anh em khi mà anh em mua một sản phẩm pin của bên mình. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành kết nối với bộ sạc để chúng ta kiểm tra anh em ha. Công tắc lên. Rồi đây, đèn đã sáng và quạt đã chạy. Đây, quạt nó nằm ở đây nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kết nối cái bộ này kiểm tra xem sao. Đây, khi mà sạc pin thì dẫn dòng của khối pin vô nó sẽ cho chúng ta thấy các cái chỉ số đang chạy. Đó, bây giờ chúng ta sẽ để yên nó để cho nó sạc vào khối pin. Đây là cái bộ ISDT khá hay. Mục đích Thạch muốn chia sẻ với anh em là gì? Lý do là những cái sản phẩm này anh em có thể mua được tại Việt Nam và anh em có thể sử dụng được nó. Công dụng của nó như thế nào thì nó rất rõ ràng. Đây là khối pin bình thường và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cân bằng khi đang sạc. Chúng ta sẽ vào đây.
chọn vào cell 3 lăng và start. Thì đây nó đang báo khối pin đang nằm ở 18,47V và dung lượng pin đang được bơm đầy lên, và biên độ lệch áp của pin nó sẽ cho chúng ta thấy hết. Thì đối với cái cục này nó có một chức năng rất lớn mà Thạch hay xài nhất, đó là khi một số pin xài lâu ngày nó sẽ có hiện tượng lệch áp thì mình bỏ vào đây mình cân áp. Hiện tại pin đang sạc và đang cân bằng áp luôn, nên chút xíu nữa anh em sẽ theo dõi sau khi mình đã sạc xong anh em ha. Bây giờ chúng ta cứ để cho nó sạc tiếp đi trước khi chúng ta đóng vào khối. Thì khi đóng vào khối thì tất cả các pin của Thạch khi giao đến cho khách là đều là độ lệch áp là chỉ còn 1 mV thôi, 1 mV anh em ha, tức là 0,001 độ lệch áp trước khi sản phẩm tới tay anh em. Thì cái bộ ISDT này nó làm được việc đó, và anh em cũng sẽ làm được việc đó khi anh em có bộ này ở nhà. Thạch sẽ làm một video riêng về cái bộ ISDT này. Hôm nay chỉ là bước giới thiệu cho anh em về sản phẩm ISDT này thôi. Những gì Thạch giới thiệu với anh em là những gì anh em có thể mua được, chứ không phải là những cái món quá cao siêu. Mình có rất nhiều là đồ chuyên dụng, nhưng mình sẽ thường là mình sẽ không show ra. Tại vì sao? Tại vì những cái bộ đó nó là đồ chuyên dụng của anh em mình pin, thì ví dụ mình DIY mình làm ở nhà thì nó sẽ phí tiền lắm. Mình tìm những cái công cụ, những cái dụng cụ mình chế tạo ra, chế cháo ra những cái bộ gần gũi với anh em nhất. Để mục đích của mình là gì? Mục đích của mình là muốn anh em có thể mua được, làm được và với chi phí thấp nhất. Đó là tấm lòng của Thạch dành cho anh em đam mê DIY. Thì giống như là một cái trend đang hot ở trên mạng thôi, đó là gì? Chúng ta hãy mang tới cho nhau sự tử tế. Thì Thạch mong muốn đem cái sự tử tế của mình tới tất cả mọi người, mọi anh em. Những anh em thích chơi DIY, những anh em thích đóng pin mà mình chưa có điều kiện mà tiếp xúc nhiều, và mình chưa có những cái trải nghiệm nhiều về những cái cách đóng pin, thì hàng tuần vào ngày thứ Năm thì Thạch chia sẻ cho anh em là như vậy. Mời anh em cứ theo dõi tiếp ha. Một chút xíu nữa mình sẽ quay lại cái này để cho anh em coi tiếp. Rồi, đây anh em, khối pin sau khi mình đã sạc đầy và mình đã cân áp trên cái ISDT này thì nó sẽ cho chúng ta ra được một cái dòng như sau đây. Đó là nó sẽ nói về tất cả các cái chỉ số pin của mình đây. Cặp số 1, cặp số 2, cặp số 3, cặp số 4, cặp số 5. Đó, nó đang ở 4,086V. Nói chung là biên độ lệch của nó là cực kỳ thấp. Nó là 6 mV, thì tức là 0,00 của 1V. Đó, thì biên độ lệch như thế này là nằm ở hạn mức gọi là chuẩn rồi. Thì cái đồng hồ này nó cho chúng ta điều đó. Mình có dịp mình sẽ làm một cái video để mình nói về cái ISDT này nó có cái tác dụng như thế nào. Và bây giờ sau khi pin nó đã sạc đầy hết rồi, đồng hồ đã báo đèn đã báo xanh rồi. Đây, thì chúng ta sẽ tiến hành ghép khối và chúng ta thử trên chiếc máy. Hôm nay mình sẽ thử trên chiếc máy khoan bê tông 3 chức năng để xem là cái khối 7,5A này, mạch này thì nó sẽ cho chúng ta được gọi là bắn được bao nhiêu mũi bê tông ha. Ok nè. Thì cái khối pin sau khi chúng ta đóng xong rồi thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chúng ta câu cho nó một cái mạch báo đèn. Thì ở đây mình có mạch báo đèn loại này. Đó. Thì tiếp tục mình đi video tiếp thôi. Sau khi đã cân áp xong các cái rồi thì đó là cái việc tiếp theo của nó là ráp mạch báo đèn và vô bộ vỏ. Đó. Đó là cái sản phẩm mà nãy, cái sản phẩm ISDT nãy nó rất là hay. Mình muốn giới thiệu với anh em để cho anh em có dịp sau này anh em sẽ xài. Những anh em mê chơi DIY thì đó là một sản phẩm không thể thiếu đâu. Mình sẽ làm riêng từng video để nói về cái sản phẩm đó. Mình sẽ có một cái video hướng dẫn cho anh em cách xài, cách sử dụng. Nói với anh em về cách xài, cách sử dụng của nó. Đó, chúng ta câu mạch báo đèn này thì cũng vậy thôi. Chúng ta sẽ câu từ ngoài sau. Em sẽ chấm chì trực tiếp vào đây vào hai chân pin như thế này. Đó. Mình làm khá chậm ha. Mình đã nói rồi, mình làm khá chậm để cho những anh em mà mình coi mình sẽ có dịp mình làm. Nó không khó. Cái này nó đòi hỏi một cái gọi là tỉ mỉ thôi, tận mẫn tỉ mỉ. Thì quan niệm của mình cũng vậy, mỗi ngày mình đều cố gắng mình học hỏi, mình trau dồi thêm những kiến thức để có thêm những cái kiến thức bổ ích chia sẻ cho anh em, cũng như là quý khán giả xem video và yêu mến kênh của mình có thêm những cái kiến thức bổ ích. Để anh chị, mình không có làm trực tiếp thì mình hãy là người tiêu dùng sáng suốt. Đó, một cái điều nó đơn giản như thế thôi. Đây, mạch báo đèn chạy rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chúng ta ghép bộ vỏ này. Đây, bộ vỏ này là bộ vỏ tem của shop mình luôn.
Đó, A11 Shop by Vinata 7,5A 18V lithium. Đó, mình đóng pin như thế nào thì mình sẽ để dung lượng như vậy. Ví dụ như 6A thì mình sẽ để 6A, còn mà 5A mình để 5A. Nói chung là người tiêu dùng họ rất là thông minh, thông thái. Mình cứ sự thật đi, mình bán thì mình cũng vậy, thật thà thôi. Có sao thì mình cứ nói vậy, anh em người ta mua người ta sẽ tin tưởng, người ta ủng hộ mình. Rồi, đối với cái mạch này thì mình có nói với anh em một lần rồi ha. Cái lò xo này nè, nó hơi khó gắn một chút, thì mình để cho nó khỏi bị cộm, mình nên cắt bỏ một chút xíu của cái lò xo này. Chúng ta sẽ để nó dễ hơn. Cái này nó cũng không có khó khăn gì, nhưng mà nó khiến cũng nhiều anh em mình mới làm hơi đau đầu một chút với nó. Còn mình thì mình quá quen thuộc với nó rồi, tại vì mình đóng cái này hàng ngày mà. Đó, mình ngấn vô mình gài là nó kỹ rồi. Còn riêng tới cái này nè, nó cũng vậy. Nhiều khi nó ở đây anh em cứ nhét nhét đúc đúc, đừng có bóp, đừng có gì hết nha anh em. Không bóp, không nhét hết. Mình sử dụng một cái khăn, sử dụng một cái khăn thôi. Đây, ví dụ đây là cái này mình để vô thế này ha, mình bỏ qua, mình dùng cái khăn nè, mình đẩy, gài nó lên thế này nè. Đó, nó bị dưới cái khớp này nè, mình chồm lên chút xíu mình để. Đó, là nó vô. Thấy không? Rồi sau đó mình tiến hành mình để, thì mặt này cũng vậy, mình cứ để, mình để vô vậy, ịnh nó vô trước, ịnh vô sau, sau đó chúng ta quay qua, chúng ta sẽ bắt 4 ốc vô, thế là xong. Lúc nào vậy mình bắt 2 ốc đầu trước, rồi mình sẽ bắt 2 ốc đuôi. Đó, máy của mình chỉnh lực rất là nhẹ nên là không có sợ bể vỏ. Rồi, đó, khối pin Max by Vinata 18V 7,5A, sử dụng chung chuyên pin Makita đã được hoàn thành. Bây giờ chúng ta sẽ đi test với cái máy bê tông, thử xem cái máy này nó sẽ chịu được bao nhiêu mũi bê tông. Đó cũng là câu hỏi của anh em hay hỏi nhất. Đang là 20V3. Ok, mời anh em cùng theo dõi tiếp. Rồi, hôm nay thì mình sẽ thử trên cái con bê tông này. Đây là con máy bắn bê tông Makita HR244D. Con này là máy 3 chức năng. Mình sẽ thử khối pin đó, khối pin đóng 7,5A này. Anh em ha, khối pin đóng 7,5A. Mình sẽ sử dụng để mình test thử, để xem là mình sẽ thử thách trước là khoảng 20 mũi trước đi, để xem coi khối pin này có sử dụng được hay không. Tại vì thường thì anh em khoan cùng một lúc 20 mũi là cũng tương đối nhiều rồi, thì mình sẽ thử 20 mũi xem khối pin này nó có chịu nổi hay không với cái mặt lớn như thế này. Rồi, mời anh em cùng theo dõi ha. Rồi, vật thể chúng ta thử ngày hôm nay là một cái khối bê tông này, gọi là bê tông thẩm định. Nó rất là cứng, nó chuyên dùng để thẩm định các cái khối bê tông mà sẽ đổ ở trong các cái tòa nhà, các cái cột á, thì nó trong những cái xe bồn mà người ta sẽ làm, thì nó gọi là bê tông thẩm định. Khối này thì nó cứng thôi rồi luôn, nên là mời anh em cùng theo dõi video với mình để mình có cái nhìn tổng quát về nó ha. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình bắn, và chúng ta sẽ bắn trên cái mũi này, mũi 8, và mũi này thì dễ dài, mình sẽ bắn lúc mũi luôn cho anh em xem cho rõ anh em ha. Ok, mời anh em chiến thôi. Để công bằng thì chúng ta sẽ đo trước áp bằng cái đồng hồ này. Đây, áp đang là 20V3 anh em ha. Rồi chúng ta sẽ đóng xong, chúng ta sẽ coi thử coi là nó sẽ hao tổn pin như thế nào sau khi mình đóng 20 mũi bê tông này. Mời anh em cùng theo dõi với mình ha. Rồi, chiến thôi anh em, bắt đầu ha.
thử xem. Cái này nó đã lũng khá nhiều chỗ rồi, hết chỗ để khoan này. Pin vẫn còn đủ 4W anh em ha. Chúng ta sẽ xem thử coi là cái đồng hồ này nó sẽ đo được bao nhiêu. 19V8 anh em, 20V3 xuống 19V8, dòng xả khủng khiếp. Mình khoan được khoảng chừng 10-11 lỗ gì đó là mình đã rất là tê tay rồi. Đó, 19V8. Pin vẫn không suy chuyển, lúc đầu là 20V3 và bây giờ là 19V8. Khối pin Samsung 25R, 3 lớp cell, 15 cell. Đó, cuối cùng đã hoàn thành. Khá mệt. Vậy mà nhiều anh em hỏi mình là cái này khoan được bao nhiêu mũi, mình cũng bó tay. Tại vì sức mình khoan chỉ được bao nhiêu đó mũi là rất là mệt rồi. Thật sự nó rất là nặng. Và một phần là do cái khối bê tông này nó cũng khá cứng. Đó, bây giờ xin kính mời anh em và xin cảm ơn anh em đã xem video khối pin Makita 7,5A pin Samsung 25R Made by Vinata. Xin đến đây là kết thúc. Một lần nữa xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin chân thành cảm ơn.